Okay, welcome to another math class. Okay, so today we're going to do SAT practice test 1 and exercise number 14, okay? Okay, it's just one student, but never mind, don't worry. Okay, now please do this one. Z squared, or Z squared, Z squared plus 10Z minus 24 equal to 0. So you are asked what is one of the solutions to the given equations. Mình được hỏi là một trong những cái nghiệm của cái phương trình này là gì? Thì là phương trình bậc 2 cái này, this is a quadratic equation. So basically, okay, just a moment. SAT this has one math tại máy tính. So you have to use calculator in this part, okay? So it's a quadratic equation. Phương trình bậc nó là cái phương trình bậc 2. Quadratic equation. So of course you have to calculate the delta equal to b squared minus 4ac. Phải tính delta đúng không? And then of course you have two solutions. Nó sẽ có hai nghiệm. There are two solutions. The first solution is minus b plus square root of delta and then divide by 2a. Trừ b cộng căn delta chia 2a đó. Đó là cái đầu tiên. So the second one is minus b minus square root of delta and then divided by 2a. And you can see this is an equation. It should have this kind of a squared plus bx plus c equal to 0. Cái quadratic equation nó phải có cái mẫu như thế này, ax squared plus bx plus c equal to 0. Thì là mình tính delta dựa cái đó và tính từng hai nghiệm ra. So you are asked which is one of the solution to the given equations. So it means you can just calculate x1 and x2 and then give an answer. Either of them is fine. Phải tính ra hai nghiệm mà một trong hai cái nghiệm nó mình đánh vô đây cũng được, không sao cả. Okay, do it please. So basically, if you check the answer, the result is 2 or minus 12. And both of them can be good answers. You can write minus 2 or you can write minus 12. Mình viết 2 hoặc là âm 12 đều chấp nhận được ở câu này nha. Là viết một trong hai số thôi các bạn. Một trong hai số nha. Yeah. Okay, so let's go back to here. So, okay, exercise 15. Okay, can you read this one? Bacteria. Bacteria are growing in a liquid Liquid medium. growth medium. A liquid growth medium. There were 300,000 cells per milliliter. Per milliliter. Per milliliter, nhớ không đầu. Per millimeter during an initial observation. During an initial observation. The number of cells per milliliter doubles. The number of cells per milliliter doubles every 3 hours. How many cells per milliliter will there be 15 hours after the initial observation? Okay, vi khuẩn nó đang sinh sôi nảy nở trong một cái medium là gì? Môi trường dẫn truyền hoặc là nó còn là cái môi trường nuôi cấy nè. So medium is an environment when you grow bacteria, or it also means an environment that sound, light, waves, information, or anything like that can go, okay? Môi trường dẫn truyền một cái gì đó. Vi khuẩn đang sinh sôi nảy nở trong một môi trường dẫn truyền, một cái môi trường nuôi cấy bằng chất lỏng. Thì lúc đầu có 300.000 tế bào đi, trên 1 ml.
trong một cái lần quan sát lần đầu tiên. Thì nó hỏi thì nó nói là số lượng tế bào trên 1 ml nó sẽ gấp đôi, cứ mỗi 3 tiếng đồng hồ nó gấp đôi. Thì hỏi có bao nhiêu tế bào trên 1 ml, nó sẽ có ở đó 15 tiếng đồng hồ sau cái lần quan sát đầu tiên. So what do you think? 300.000 đó nhân cho 5 đã ra You được said that's 300,000, Viva. How much? How much? Try again. 300,000. What do you do? Multiply by lấy 5? 300.000 nhân cho 5 á. Sai rồi. It's not multiplied by 5. Why? Okay, I'll tell you. I'll show you how. Okay. First, you start with 300,000, right? Đầu tiên mình bắt đầu Dạ. 300.000 đây. So every 3 hours doubles. Cứ mỗi 3 tiếng đồng hồ double lần, tức là sau 3 tiếng này. And this is after 6 hours, after 9 hours, after 12 hours, and this is after 15 hours. You should get 9,600,000. It's not that I forgot simple. the board every 3 hours. There you go. You have to read it carefully. Read the question very carefully. Phải đọc đề rất là cẩn thận. The number of cells per milliliter doubles every 3 hours. Cái cặp 7 ở đây là gì? Mọi người có tưởng lấy 15 chia 3 ra 5 đúng không? Xong rồi lấy Dạ. 300.000 cứ nhân lên 5 đúng không? Dạ đúng So rồi. you think that it's 15 and 3, it's like multiplied by 5, but no. How about here? Double every 3 hours. You forgot that, did you? You forgot that. Okay, so it's 9,600,000. Be careful, okay? Cái câu này cái 7 mà câu A là chết á. If you choose A, it's wrong. It's just 9,600,000. Okay, let's try 16 now. Which expression is equivalent to 6x to the power of 8 times y to the power of 2 plus 12x squared y squared? Cái biểu đạt nào nó bằng với cái này? So what do you think? Em nghĩ là thế một số bất kỳ vào x với y. What? It's not that hard. Come on, you don't have to substitute anything. Phải thấy cái gì cả. You can look at the answer. Look at this one. They factor everything. Nó giống như là nó factor vậy đó. Nó bỏ vào ngoặc cái thứ này đó. Thì xem cái nào nó bằng với cái ban đầu là được. Just have to see which one is equivalent to this one. Which one then? Cái đống này nó có cùng nhau cái gì? Số Em nghĩ 6 là nè. câu C này. 6x bình phương và y bình phương nè. So these two, they have 6x squared and y squared in common. So C can be the answer because if you time this one in, it's going to be 6x to the power of 8 y squared plus 12x squared y squared, which is exactly what you have here. So answer is C. Câu C mới là câu trả lời đúng nha. Mình nhân nó vô lại thấy nó giống y chang này thôi là được. Just multiply them and then you will see that you have equivalent to this one. It's not that hard. Okay, 17. Read it, please. Can you? A neighborhood consists of a 2-hectare park. Yeah. A neighborhood consists of a 2 hectare park Đọc cho and kỹ vô. Trời ơi. 2-hectare park. Mấy âm cuối 2 đâu. hectare 2-hectare park. park and a 35-hectare residential area. The total number of trees in the total number neighborhood. of trees. The total number of trees in the neighborhood. The total number of trees in the neighborhood is 3,934. Mm-hmm. The equation. The equation. The equation. Đứng trước danh từ có nguyên âm. The equation. The equation 2x plus 35y equal to. Đọc lại đi. The equation.
The equation. The 2x. equation. The equation. Y mà nó là nguyên âm. Y mà thì là the The equation. The the equation equation. 2x plus 2x plus 35y total is equal 3000 to bằng với equal equal to equal to 3,934 3,900 represent represent âm đầu represents represent this situation represent âm xoa âm yếu hơn represent represent rep represent represents this situation. Em học represent tiếng Anh kiểu gì vậy? Who taught you English? Come on. Học ẩu tả quá đi. Represents this situation. represent this situation. Which of the following is the best interpretation of X in this context? Now you're gonna see if bad English gonna kill you. Tiếng Anh nó quan trọng lắm luôn á nha. Còn giờ em đọc không kỹ, em không hiểu đề, sẽ làm sai, còn rớt. Nào, bây giờ một cái khu vực lân cận, một cái neighborhood, một khu vực lân cận nó chứa một cái công viên 2 hecta và một cái khu vực mà residential area, resident, cư dân, khu vực cư dân là 35 hecta. Tổng cái số cây trong cái khu vực này là 3.934 thì cái equation, cái phương trình 2x plus 35y equal to 3934, 3934 đại diện cho cái tình huống này. So which of following, cái nào sau đây nó sẽ là cái sự mà diễn giải tốt nhất của cái x trong cái ngữ cảnh này. Cái x nó là cái gì? A. The average number of trees per hectare in the park. Số lượng cây trung bình trên 1 hecta trong cái công viên đó. B. The average number of trees per hectare in the residential area. Số lượng cây trung bình trên 1 hecta ở cái khu vực mà cư dân đó. C. The total number of trees in the park. Số lượng cây tổng trong cái công viên đó. And the total number of trees in the residential area. Tổng số lượng cây trong khu vực mà cư dân. So which one do you think? What do you think? What's X here? I think the answer is A. The average number of trees per hectare in the park. Sure about that? Đúng rồi, chính xác, nó chính là cái số lượng cây trung bình trên 1 hecta, xong nó nhân cho 2 hecta. It's just like the average number of trees per hectare in the park times 2 hectares of the park, right? Good. Let's move on to 18 now. Câu 18 này. So, 18, you are given a graph like this. Okay, read again. The graph shows the relationship between the number of shares of stock. Đọc lại đi. The graph shows the Graph, relationship. The graph shows the relationship. The graph shows the relationship between the number of shares of stock from company A. Shares of stock. Shares of stock from company A. X. And the number of shares of stock from company B. X and the number of shares of stock from company B. Y. That Simon can purchase. I think Simon can purchase. Purchase nha, không phải purchase nha. Purchase. Cái âm xoa, cái âm yếu hơn á. Cái âm Purchase. Can purchase. Which equation could represent this relationship? Alright, bây giờ cái graph này nó chỉ được cái mối quan hệ giữa cái số lượng cổ phiếu từ công ty A là cái X nè, X này, và số lượng cổ phiếu từ công ty B là cái Y mà Simon có thể mua được, thì cái phương trình nào nó sẽ đại diện cho cái mối quan hệ giữa cái X và cái Y này? Tức là người ta tìm cái phương trình của cái đường thẳng này. So they find the equation of this line. So which one? Yeah, what do you think?
You think answer B, but why? Why answer B? Okay, so first of all, what I think you should do is to convert. Mình sẽ biến đổi chút xíu. So convert all answers into the form of y equal to ax plus b nhé. Biến đổi tất cả các dạng câu trả lời thành cái dạng là y bằng ax cộng b. So you see that this line is going down, right? If x increases, y decreases. So it's going down. Cái đường này nó chỉ một mối quan hệ, đó chính là tỷ lệ nghịch là x càng tăng thì y càng giảm. So it means that, what is that has supposed to mean? If x increases, y decreases. So it means it is anti-proportional. It's anti-proportional to each other. Tỷ lệ nghịch. And what does it mean? It means the A must be negative. Tức là cái A là cái slope á, độ dốc của cái đường này nó phải là một số âm. So the slope of this line must be a negative value. Okay, answer A is actually y equal to ax plus 12. The A is a positive value, so it's not a good answer. Đó, cái số 8 nó là một số dương thì nó không phù hợp. So how about B? B, if you convert it, it's going to be minus 8x plus 480 divided the whole thing to 12. So it means y equal to, nếu mình chuyển qua lại thì nó sẽ ra được như vậy. Minus, just convert to the left and the right, and you see, okay, you should have minus 2 out 3 plus 4, right? 40. So B could be a good answer, isn't it? Because the slope is a negative value. Cái slope nó là một cái một cái số âm thì có thể B là một câu trả lời đúng. But let's see, okay? If one thing is to check, is to give a value here that belong to the line and then substitute it in. Một cách ở đây đó là gì? Mình lấy một cái giá trị bất kỳ nào nằm cái đường này và mình thế nó vô lại phương trình này. Nếu mà nó nghiệm đúng thì là nó thuộc về cái đường thẳng này. If everything works out, you will know that that point belongs to this line, and that line is the answer. Okay, bây giờ chọn một cái điểm đi. I would choose 60, 0. Chọn cái điểm là 60. Không. Choose 60, 0. To substitute. And so we have 0 equal to minus 2 times 60 divided by 3 plus 40. So you should have 40 minus, okay, it's actually 0, right? So 0 equal to 0. So it means answer B is a correct answer. Nếu mình chọn mình substitute nó vô mà nó đúng thì tức là sao? Là cái câu đó đúng. So B is a good answer. Or C, how about C? C is not a good answer because the A it's a negative value, right? It's a positive value, right? Cái slope nó là một số dương cho đây cho nên là câu C cũng không đúng. How about D then? For D, y equal to minus 12x plus 480, and you divide that one to 8. So you get điều 1.5 minus 1.5x plus 60. There you go. And then you can substitute a point in there. You will say just substitute the same point. Bây giờ substitute một cái điểm này nó có số 0 như này. Substitute something that has the number 0 in there, and you will see. So you should have 0 equal to minus 1.5 times 60 plus 60. And you can see that
It's not going right. It's not going right way, right? So you take 60 together. So minus 1.5 plus 1. So you have 0 equal to trừ 1.5 cộng 1 là trừ 0.5. So you have something like this. So it means that the point 60, 0 does not belong to the graph of answer D, right? Tức là cái điểm này nó không nghiệm đúng. Tức là cái điểm 60 này nó không thuộc về cái đường này. Và câu D là câu trả lời sai. So D is the wrong answer. The answer is B, right? Of course, it's B. You can check the answer at the back of the book here. There you go. Answer choice B is correct, you see. Okay, now let's do 19. Đọc đi em. Yeah, read it. Circle A has a radius of yeah, please. Hello. Circle A has a radius of 3m, and circle B has a radius of 129m. 29 n, where n is a positive constant. The area of circle B is how many times the area of circle A? Area. Cái gì mà không dám đọc. Area. Trời ơi, đọc đi cho nó giỏi lên. Try to read and you'll be better. Bây giờ cái circle A, cái đường tròn A á, nó có một cái bán kính là 3n và circle B thì nó có bán kính là 129n lận. Nên mà n nó là một cái hằng số dương. Thì cái diện tích của cái circle B nó gấp mấy lần so với diện tích circle A. Try this one. Yeah, do you know how to do this one? Okay. Con chưa tính So, ra. okay. All right. So you just have to calculate the area of each of them. Okay. So circle A area equal to area is pi times r square, right? Equal to mình cứ giữ nguyên cái pi đi, đừng có nhân vô. Just keep the pi. Just don't take 3.14 or whatever. R square here it's 3n. And then square it equal to 9n square times pi. 9n square times pi. Circle B area equal to pi times r square, which is also pi times r here. It's 129 n, and then square it. Phải mũ hai nó lên. So you have where's my calculator? Okay, so 129 times itself, nhân cho chính nó. So you should have 16,641 and square and then times pi. Time pi, okay? So basically, they ask you how many times the area of circle B compared to circle A, yeah? So it means you take the bigger one, you divide it by the smaller one. Cứ lấy cái bự hơn chia cho cái nhỏ hơn thôi. So ratio is 16641 divided by 9, which is 1,849 times. Tại vì nó có chung cái n square pi này, nó có n mũ 2 pi là bằng nhau, pi bằng nhau. Cho nên là nó triệt tiêu lẫn nhau khi mình chia tỷ lệ. So they will eliminate each other because they have the same pi and they have the same n square. So they will eliminate each other out when you take the ratio, right? So D is the correct answer.
I'm surprised that you don't know how to do this one. Really? Chắc bạn mới biết làm không? Câu này không? It's not that hard. Tức là em Okay, tính ra okay. em tính ra được hai cái đó, nhưng mà em chưa có biết làm tiếp theo, em chưa biết làm cái phần tiếp They theo cho ask nó. you the area of circle B is how many times the area of circle A. Nó hỏi là nó khác nhau bao nhiêu lần thì em có lấy chia cái bự hơn, chia cái nhỏ hơn thôi. Just take the bigger one, divide the smaller one, you know, and you will see. Okay, let's try 20 now. You have a data value here, and this is frequency, how often they appear. Này là giá trị số nè, giá trị những giá trị thông tin, thông số nè, và frequency là cái tần suất xuất hiện của nó, tức là cái nào xuất hiện nhiều hơn cái nào á. How often they appear. So the frequency table summarizes the 57 data values in the dataset. Cái bảng về tần số xuất hiện này, cái bảng về tần số xuất hiện này, nó tóm tắt lại 57 cái giá trị số ở trong cái bộ số này. 57 data values, okay? So what is the maximum data value in the dataset? Nó hỏi là cái giá trị số nào là tối đa ở trong cái dataset này. The maximum data value in the dataset. Try it. Nó chỉ hỏi là cái giá trị số lớn nhất trong cái dataset này là thôi. So what would it be? The answer is very simple. The correct answer is 14. Đương nhiên số 14 là cái giá trị lớn nhất thôi. Yeah. It's very simple. They ask for the maximum data value is 14. Cái giá trị số lớn nhất trong cái đống này là chỉ là số 14 thôi. The frequency there is just for fun. Cái frequency là để ở đây để chơi thôi. Just for fun. Nhiều khi một số câu nó cố tình nó gài vậy, kiểu cho nó nhìn cho mình suy nghĩ phức tạp chơi đó. Nhưng mà câu hỏi nó hỏi cái gì? Sometimes question they are tricky. They give you a lot of values, a lot of things. But you have to be careful what they ask you to give them. Okay? What they ask you for. Now, let's do 21. A circle in the xy plane has diameter with endpoint 24 and 214. Một đường tròn trong mặt phẳng xy nó có một cái đường kính với hai cái điểm chốt, hai cái điểm đầu và cuối là 24 và 214. An equation of this circle is just where r is a positive constant, what's the value of r? Thì cái phương trình của cái đường tròn này nó là cái này. Nơi r là một cái hằng số dương. Thì đương nhiên r nó cũng là bán kính rồi đấy. Basically, r is also the radius, if you can see that. So that asks you what's the value of r. Let's do this one. What do you say again? 25, huh? 25. Are you sure? Coi kỹ này coi phải 25 không? They ask for the value of r, not r square. Careful. Giá trị r nó là có 5 thôi, chứ không phải là 25 nghe. Trời ơi, ẩu quá. You're so careless. If you say 25, you failed. So, see this one. You do not even need the equation with circle. Câu này em thật sự cũng chẳng cần đến cái phương trình đường tròn luôn á. So look at the endpoint. 2, 4, 2, 4, and 214. So they have 2 in common. Hai cái điểm này có số 2 chung với nhau là cái x. Tức là làm sao? So what does it mean? Just take the difference in the y value. Chỉ cần nhìn thấy cái sự khác biệt trong cái giá trị y thôi. Cộng lại chia trung bình là nó ra được cái gì? Nó ra được cái độ dài của cái bán kính. So just take 4 and 14 combined together is 18 and divide by 2. Sorry, just take these two. Take the difference between these values. So 14 minus 4 is 10. Sự khác biệt giữa số 14 và 4 là 10 đơn vị. So that is the diameter. Exactly the length of the diameter. Đó chính là cái độ dài của diameter luôn á. 10 đơn vị. So divide by 2, it's 5. So radius r, it's 5. Cái r á, nó là bán kính chia đôi thì là 10 chia đôi là 2. You don't even need this equation of circle. Yeah.
Em lấy hai cái điểm cuối của bánh kính, em trừ nhau, lấy Mhm. 14 trừ You cho can take 24. minus 4 and then Dạ, you have to divide by 2 as well, right? Phải chia đôi nữa tại vì bán kính bằng đường kính chia đôi mà. You have to divide as dạ. well, divide by 2. Okay, good, good. Let's move on now. 22. The measure of angle R is Angle is different from ang- angel, ang- okay? Hai từ khác nhau nha. This is angle. Angle A, the angle measure of R. angle R is 2 pi divided by 3 radians. 2 2, pi divided by 3 radians. 2 pi divided by 3 radians. Mhm. The measure of angle T is 5 pi divided divided by 12 radians, greater than the measure of angle R, Greater than the measure of angle R. greater the measure of angle R, Greater than the measure of angle greater R. than the measure of angle R. What is the measure of angle T in degrees? Okay. Bây giờ nó cho radians, nó không cho độ, nhưng mà nó bắt tính là độ. Do not give you degrees, so they ask you. They give you radians, but you have to calculate degree. Now, 2 pi divided by 3 radians. So just something to remember now. 2 pi 2 pi radians means 360 degree. 360 độ là 2 pi. So it means pi radians equal to 180 degrees. Pi divided by 2. Pi chia 2, pi chia 2 là it's 90 degree. So it means pi divided by 3. The radians, it's 60 degree. Pi divided by 4. Radians, it's 45 degree. And pi divided by 6. Radians, it's 30 degree. That's something to know, okay? Đó là một cái cần phải biết á. 2 pi radian is 360. Cứ nhớ là 2 pi radian 360 đi, thì có thể suy luận ra được những cái còn lại. You can deduct the values of other kind of degrees, right? 180, 90, 60, 45, and 30. Now, anyway, they give you 2 pi divided by 3 radians. It's angle R, okay? Measure angle T, it's this one greater than angle R. So this one, you have to plus 2 pi 3 to get to angle R. Cái số angle T nó lớn hơn cái số đo độ của angle R là một khoảng là 5 pi radian, 5 pi trên 12 radians. Tức là phải lấy cái số này cộng cái số trên kia nó mới ra được cái số đo độ của cái T. So T equal to 2 pi divided by 3 plus 5 pi divided by 12. So you should arrive at 8 pi divided by 12 plus 5 pi divided by 12. Nó sẽ ra được là bao nhiêu? 13 trên 13. 13 pi divided by 12 radians. Why do you get number 3? Where do you get it? Em có được cái số đó đồng ra gì? It's 13 pi divided by 3 radians, okay? And they ask you in degrees. Mà họ hỏi mình là về số đo độ đi. Thì bây giờ, let's just say that pi radians equal to 180 degrees. So how about 13 pi divided by 2 radians? Okay, you answer that. 13 chia 12 là nhiêu? 1.083. So it's divide 13 to 12, you have to do 1.083.
and you times 180 divided by 1 chia cho 1 đó nha, từ cái này chia cho 1, 1/2. So you should get 195 degrees, isn't it? 195 độ đúng không em? Dạ đúng rồi. Dạ. If you get 195 degrees, it's good. Dạ. Okay, let's move down to 23 now. A certain town has an area of 4.36 square miles. Một cái thị trấn nhất định nào đó có một cái có một cái diện tích là 4.36 dặm vuông nha. Dặm vuông. Square miles. So basically, let's do this one. So 1 mile, thật là mile nha, tại vì y ngắn L. IL is IL. So miles, mile. 1 mile is 1.6 kilometer. Đọc là kilometer. 1 mile is 1.6 kilometer. Anyway, and they say 1 mile is equal to 1760 yards. 1 mile sẽ bằng 1760 yard. Thầy đọc là 1700. So 1760 yards. 1760. Theo về 1760. Okay. So they ask you what is the area in square yard this town. Nó chỉ đổi đơn vị thôi. This one is simple, a conversion of units. Nó hỏi là về cái diện tích tính bằng square yard của cái thị trấn này là bao nhiêu. Don't get it wrong, okay? Cẩn thận, nó là square yard chứ không phải là yard không đâu nha. It's square yard, it's not just yard, okay? You said, what's the answer you say? It's 30 million something, isn't it? Đúng rồi, câu D đó. The answer is D, correct. Okay, continue to 24. You have something like this. Okay, read it, can you? For line H. For line H. For line H. Đọc kỹ vào. For line H. For line H. The table. The table shows three values of X and their X yeah. X. X. The three values of X and their corresponding values of Y. Line K is the result of the result. Line Result of. Translating. UL đọc sao? UL is pronounced like out. Result. Result of translating line H down 5 units in the XY plane. What is the X intercept of line K? What is the what? What is the X intercept of line K? Intercept những con đầu nha. X intercept. The X intercept of line K. Bây giờ chúng ta cho một cái đường line gọi là đường line H, thì cái bảng nó show ra được 3 cái giá trị X và cái giá trị y tương xứng của nó, của cái line này. Line K, cái đường K thì nó là kết quả của chuyện dịch rời cái line H xuống 5 đơn vị trong mặt phẳng XY. Thì nó hỏi là cái chỗ mà line K nó cắt cái trục X nó nằm ở cái điểm nào. Okay, try this one. This is a bit harder. All right, let's do it now. So for for this question, based on 2 points given in the table, you can already write the equation of line H. Dựa vào 2 điểm mà được cho trước ở cái bảng này thôi là em cũng đã có thể viết ra được cái đường line H rồi. Line H should have the equation y equal to ax plus b. And then you substitute point, let's say 18, 130, okay? Lấy một điểm vô đã, substitute point this into it.
So you should have 130 equal to 18x, sorry, 18a plus b. Substitute points, another point is 23, 160 into it. So you should have 160 equal to 23a plus b. Bây giờ hai phương trình này mình sẽ làm sao? So they both have b in common, right? Chúng đều có b chung với nhau thì làm sao đây? Nên chúng đều có b chung với nhau thì chúng ta có thể lấy cái lớn hơn trừ cái nhỏ hơn để nó loại cái b ra. You can take the equation, take the equation down here minus the equation up here in order to eliminate b. Yeah. So take the equation, the bigger equation. So let's take the bigger minus the smaller equation. So 160 minus 130 equal to 18a plus b minus 23a minus b, isn't it? Trừ nguyên số đóng nó phải là mở ra như vậy. So you have to minus this thing over this one. So b will eliminate each other. Thứ ba nó sẽ trừ tiêu lẫn nhau. So you should have 30 equal to minus 5a, and then a equal to minus 6, trừ 6. And then substitute a equal to minus 6 back into one of the equation up here. Thay thế cái a vào lại một trong những cái equation trên đây. Let's just take 160 equal 23 times minus 6 plus b. So what do you have? 23 times 6. It's 138. So b should be equal to 160 plus 138, which is 298, right? Wow, that's a big number. Con số khá lớn đấy. It's a big number, yeah? So line H should have an equation of y equal to minus 6x plus 298. Số khá lớn đó nhỉ? Is it? And now, line K is the result of translating line H down 5 units in the xy plane. Cái line K là kết quả của chuyện mà chuyển rời cái line H xuống 5 đơn vị. So it means line K should have an equation of y equal to minus 6 plus 298. But then you move down 5 units, right? So minus 5. Line K should be like y equal to, oh, sorry, minus 6x. Cái này thầy quên chữ x. I forgot the x here. Minus 6x plus 293. 293 này. Yeah. And then they ask you what is the x-intercept of line K. Nó cắt trục x, tức là cái giá trị y của cái điểm đó phải bằng 0. If it intercept with the x-axis, that value of y should be 0. But which one? You can substitute each of these answers into line K. Có thể là mình sẽ substitute tất cả những cái điểm này vô cái line K, hoặc là làm sao? Or what is the other way? You know that x-intercept means y equal to 0. So it means 0 equal to minus 6x plus 293. So x equal to 293 divided by 6. 293 chia 6. Oh my god, this is terrible.
It's none of the answer here, isn't it? I think I make a mistake somewhere. Thành nghĩ theo có cái gì đó sai sai trên đây rồi, I think. Let's recheck, shall we? Okay, 33. Part A. Okay, I got it. It's 5A equal to 30. Cái này phải là 6 mới đúng. Sorry, I make a mistake. A nó phải bằng 6 mới đúng nha. So A is equal to 6. So if you substitute it back, substitute A equal to 6 back into here, it's 160 equal to 23 times 6 plus B. So B equal to sorry, times 6. B will be equal to 22. Yeah, 22. Hàng chỉ thấy kỳ kỳ số lớn như vậy. Why is it so big? So line A, line H should have the equation y equal to 6x plus 22. And line K, it's moved down 5 units, right? So line K should have the equation of y equal to 6x plus, yeah, số 5 đơn vị không? 17. So 22 go down like 17, isn't it? Yep. And then we know that x-intercept means y equal to 0. Cắt trục x tức là y bằng 0. So it means 0 equal to 6x plus 17. And x will be equal to trừ 17 trên 6 minus 17 divided by 6, isn't it? The answer is D, isn't it? Không phải là D đúng không các bạn? Isn't it? Dạ, yeah, mình It sai is. ở cái khúc mà lấy cái lớn trừ cái nhỏ đó mà. Ừ, đúng, nó sai chỗ đó thôi. I only got it wrong over there. So, see, for question that is long like this, it's very easy to make mistakes. Với những cái câu mà nó dài như thế này á, nhiều bước như này rất là dễ phạm phải sai lầm nha. So you always need to recheck and recheck, you know. Okay, let's try 25 now. Okay, in the XY plane, okay, read it, please. In the y-x plane, the graph In the XY plane, in the XY plane. in the xy plane, the graph of the equation y equal to Minus x squared. minus x squared plus 9x 9x equal minus 100. minus intersect the line y equal to c at exactly one point. What is the value of c? Okay. Trong mặt phẳng XY thì cái biểu đồ của cái phương trình này nó cắt cái đường line y equal to c ở chính xác một điểm thôi. Thì nó hỏi giá trị của c là bao nhiêu? Well, do it please. You think the answer is B, but why? Bây giờ nha, đây là cái graph của cái gì? Đây là hàm bậc 2, này là hàm bậc 2 thể hiện cái gì? Nó là một cái đường mà parabol hoặc là một hyperbol gì đó không cần biết. Cái đường cong như thế này, nhưng mà nó cắt cái đường y bằng c, tức là một cái đường ngang nào đó. Chính xác một điểm thì nó phải là cái chỗ cực tiểu hoặc cực đại của cái graph bình phương này. So if the graph equations here, it's a quadratic equation, so it should be like this, like a parabol, or it's a hyperbole. But it intersects a line y equal to c. Line y equal to c is basically a line that is horizontal, okay? Đường ngang. So it means that
these two must intersect each other at the minimum point or the maximum point of the quadratic equation here. Nó phải cắt nhau ở cái điểm minimum, điểm cực tiểu, hoặc là maximum point, điểm cực đại của cái đường hàm bậc hai này. So how can we solve it? Why you say it's b equal to 100? And tại sao em nói là trừ 100 vậy? Why? Okay, let's look at the answer. The answer is C, not B, okay? Now, so this one is a parabol. Đây là đường parabol nè. Nó chỉ có thể cắt cái đường ngang y equal to C ở chính xác một điểm ở cái vertex là cái đỉnh của nó thôi, tức là cực đại cực tiểu gì đó. Okay, so what happens here? It's a long one. But okay, this is a very difficult way to understand. Cái cách mà trong đây sách đưa ra yêu cầu thực sự thầy nghĩ rất là khó hiểu luôn á. So how can we solve it in a easier to understand way? Bây giờ có một cách là dùng đạo hàm. There's one way is to use differential. Use differential. So y equal to minus x squared plus 9x minus 100. So đạo hàm của y. So the differential of y. Cái số 2 sẽ rơi xuống. So number 2 will drop down to minus 2x. 9x will become 9. And every number will become 0. Bất kỳ con số nào đạo hàm bằng không hết. So you have something like this. Đạo hàm nó sẽ làm đơn giản hóa một cái đường để tìm ra được cái đỉnh của nó. So differential of a quadratic equation will make the equation much easier to find its to find its vertex. Okay. So just take it equal to 0. Cứ cho nó bằng không đi. So 2x plus 9 and then x equal to 4.5. So x will be equal to 9 divided by 2, isn't it? But what next? Nhưng mà điều gì tiếp theo nè? Lấy cái 9.2 này. Lấy 9.2 này mình thế vô lại cái equation của quadratic equation bên trên đây. Let's take 9.2 x, substitute it into x equal to 9 divided by 2 back into the quadratic equation. We have y equal to minus 4.5 bình phương. So 4.5 square plus 9 times 4.5 and then minus 100. What do we have? (4.5 bình phương. You have y equal to minus 20.25 plus 9 nhân 4.5, 9 times 4.5, it's 40.5 and then minus 100. So y will be equal to lấy 40.5, 40.5 minus 100. You get this one. And then you minus 20.25. You should get to minus 79.75. Cái C nó sẽ là cái so this is the point. So point 9, 4.5, 4.5 and minus 79.75 is the vertex. Nó sẽ là cái vertex, cái đỉnh of the parabol. Nó sẽ là cái đỉnh của cái parabol. And then it intersect line y equal to C at that. So it means C have to be equal to
It intersects line y equal to C. So C will be equal to minus 79.75. C phải bằng là trừ 79.75 gì đó, you know. And check all the answers. You can see that answer A. No, answer A is not. Answer C. I'm fine. Sorry? It's answer C, right? Yep, it's answer C. Very good. Cho nên cái answer C nó mới là cái giá trị C đây. So answer C is the correct values of the thing we're talking about. Exactly. Answer C. Okay, let's move on now. Nó Yeah. độn tính cái delta ra bằng trừ 319. You take delta, right? Con thấy số 319. Trừ 319 đúng không? Dạ. Xong rồi quốc vô C đúng không? Dạ đúng rồi. Oh, you take the delta and you got 319, and that's why you click on C, right? Maybe it's a coincident, right? Chắc là một cái sự trùng lập thú vị thôi. But you got it right. You're lucky. Yeah? Okay, let's do 26 now. For each real number R, cho mỗi một số thực real number, cho mỗi một số thực R, tức là không phải số ảo. So it means it's not imaginary number. Cái y ngắn là imaginary number, số người ta gọi là số ảo. For each real number R, which of the following point lies on the graph of each equation in the xy plane for the given system? Cho mỗi một số thực R, cái điểm nào trong những điểm sau đây nó nằm trên cái đồ thị của từng cái phương trình trên cái mặt phẳng xy của cái hệ phương trình được cho trước trên đây? Just do it, please. How do you know it's answer A? No, tell me. Tâm biết đáp án A. If you look closely, these system of equations are actually the same thing. Em nhìn kỹ thì cái phương trình trên và dưới này nó là cùng một thứ thôi. Because if you times 5 here, you will have exactly the same thing. Cái này nhân 5 cái bên trên này thì nó sẽ ra được cái phương trình bên dưới này. Thật sự hai cái given equation, cái given system này, hai cái phương trình này nó là nhau thôi. So you just need to take the upper equation and then you substitute each of those answer in, right? Chỉ cần lấy cái bên trên này thôi, xong rồi thay thế số vô từ cái này. So the answer is B. Careful. Cẩn thận nha, tính lại đi. You have a chance to redo it again. Try again. You said you have something to do after this one? Okay, try 27. Câu đáp án đúng là câu này là câu 26 là B nha. B is the right one. Okay, so about 27. The perimeter of an equilateral triangle. Chu vi của một cái equi mean the same, bằng nhau. Equilateral triangle là tam giác mà cả ba cạnh bằng nhau hết. It means that the triangle that all three sides are same, tam giác đều á. And the perimeter is this. The height of this triangle is k squared root of 3 cm. Độ cao, chiều cao của cái tam giác này là k căn 3 cm. K is constant. They ask you what's the value of k. Người ta hỏi em là giá trị k là bao nhiêu. Try this one. Okay, just to make it easier for you. This is an equilateral triangle, okay? Đây là tam giác đều. So, if you look at the beginning, you can see some equations are given for you. Một số cái trường hợp nó đặc biệt, nó được cho tam giác đều. So now they just give you a isosceles triangle, và những cái tam giác cân thôi, tam giác đều ở đây. No equilateral. But anyway, there's a way to do it. Có cách chứ. Nó biết được perimeter. Is this one? And so they ask you what's the value of k. So how did we do this one? Nó là gì? Câu đáp án đúng là 104. The answer is 104.
Why? Tam giác cân là một tam giác mà trong đó tất cả ba cạnh đều có cùng độ dài. Và tất cả ba cái góc đó nó có cái số độ là 60 độ. Cái height của cái triangle đó, cái độ cao là k căn 3. Tức là cái độ dài từ một cái altitude, cái đỉnh nào đó, của một cái đỉnh nào đó. Of the altitude from one vertex. Cái altitude nó divides cái altitude, nó cái biên độ nó chia cái tam giác đều này thành two congruent right triangles. Nó chia cái tam giác đều này thành hai tam giác, một cái là 30, 60, 90, thì hai bên trái và phải thôi, nơi mà cái altitude nó là mấy cạnh xuyên suốt từ cái 60 độ đến cái 60, 30, 60, 90 này. Anyway, I'll show you how to do this one. I'll basically just draw it out. Okay, so let's just say that this is same, and this is the height. This is height you're looking for. Đây là cái độ cao chúng ta đang tìm nè. And you know that these two are similar. Hai khúc này nó sẽ bằng nhau nè, tại vì cái này là tam giác đều, tức là hai cái cạnh này nó phải đều nhau, bằng nhau, và nó chia cái đường cao này, tức là hai cái chỗ đáy nó phải bằng nhau. So basically, this isosceles, this is equilateral. So it means that the two sides, if you divide it, will be equal. Hai cái bên, nếu của cái tam giác này mình chia ra thì nó sẽ bằng nhau. So what is the perimeter? Chu vi bao nhiêu nè? What is the perimeter? 624. The perimeter is 624. Em có cái công thức tính dễ hơn. Yeah, what's that? em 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 có chu vi rồi em tính ra cái cạnh của tam giác đó, xong rồi em tính. So this one will be 104, right? Cái cạnh này sẽ là 104. Dạ. So this one will be 104. This one also 104 as well. And this one and this one, it's basically 60 degree. Cái này sẽ là góc 60 độ tại vì tam giác đều mà. This is an equilateral, this is 60 degree gap. And this is 30. Okay, this one will be 208, right? Cái này 208. And you will ask this. Okay. Bây giờ có cạnh kề trên huyền, right? So you have the side that's next to this angle, and we have a hypotenuse. So you can get cosine of this 60 degree angle will be equal to cos là kề trên huyền. So the next to it, it's 104 divided by hypotenuse. This is 208, isn't it? Something's going on wrong, I think. Nó có cái gì đó kỳ kỳ, isn't it? Something's wrong. Something is weird. Oh, we shouldn't do cos. We shouldn't do cosine. I think eraser. Mà phải tìm ra cái cạnh này mới đúng chứ. So how do we find it? Of course, we have a formula. Có thể dùng định lý Pythagore ra thôi. You can just do Pythagorean. And then this question mark square equal to 208 square minus 104 square. Đó, định lý Pythagore ra thôi. Just use Pythagorean and you get it. It's 4, 3, 4, 3 nghìn mấy? 43264 minus 104 bình phương 10.816 10816, and then take a square root of the whole thing to get to the one you're asking. Lấy square root nó thôi. Bây giờ 4 3 2 6 4
trừ cho 1800 mấy, cho 16 rồi. Rồi bây giờ lấy square root của nó, take the square root of that one. Nó sẽ ra được 180 gì đó đúng không em? So the answer is about 180, isn't it? I think so. Yeah. At least I think so. Oh yeah, I think interesting. Okay. What? I think there's something wrong here. Anh nghĩ là thầy tính hơi bị sai cái chỗ này một cái gì đó. I think there's something wrong I did right here. Để sẵn ra the correct answer là 104 gì? How could it get to 104, right? Okay, just go home and then redo this one. You will see why. I think I did something wrong during the whole process. Thầy nghĩ thì làm gì đó sai trong nguyên quá trình này rồi. I think. Okay, anyway. That's it for today. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.